Xin chào anh em đã quay trở lại với PCM và lại là PCM Play đây. Đây là một series mà bọn mình sẽ test game và hôm nay thì mình sẽ test game ở trên một con mini PC. Mặc dù nó nhỏ này thôi nhưng mà ở bên trong mình vẫn lắp một cái cấu hình đủ sức để anh em chiến từ eSport đến AAA, từ Full HD, 2K hay 4K nó vẫn có thể chơi được hết. Và ở bên trong này thì mình đang lắp một con là MSI B760M Gaming Plus. Nó sẽ đủ tải để chúng ta có thể lắp một con i5 14600KF ở bên trong. Và card đồ họa thì sẽ là một chiếc card đồ họa đến từ 3 lít là RTX 5070 12GB RAM. Ở những cái video trước đây mình test game thì mình mới test với cả con CPU 12400F thôi. Và nó có một cái vấn đề, đấy là con CPU đấy nó cũng hơi đuối rồi. Thế nên là khi mà mình test với những cái tựa game eSport như là CS2 ấy, thì nó bị nghẽn bởi con CPU 12400F đấy. Và FPS của nó không được quá cao, chỉ khoảng 200 đến 250. Và cũng có một bạn comment hỏi mình là tại sao không hạ độ phân giải xuống là 1280 nhân với cả bao nhiêu đấy thì mình cũng không nhớ. Nhưng mà vấn đề là ở cái cấu hình 12400F ấy thì nó bị giới hạn bởi con CPU. Thế nên là mình có hạ độ phân giải, mình có hạ cái thiết lập đồ họa xuống đi chăng nữa thì mức FPS của nó vẫn sẽ chỉ như thế thôi. Và ở bộ cây này thì nó sẽ giải quyết được cái vấn đề đấy, là chúng ta sẽ nâng cấp lên một con CPU khỏe hơn là i5 14600KF. Nó khỏe hơn con 12400F rất nhiều. Và khi mà gaming AAA thì chúng ta sẽ có sức mạnh đến từ con 5070. Mình nghĩ là con 5070 này nó vẫn sẽ đảm bảo để chúng ta có thể chơi được những cái tựa game AAA ở độ phân giải 4K nhá. Bởi vì là ở video ngay trước đây thôi, mình có test con 5060 với tựa game Cyberpunk 2077. Ở tựa game đấy thì mình để độ phân giải là 4K, mức thiết lập đồ họa là medium và mình mới chỉ bật DLSS lên thôi mà FPS của nó đã đạt được khoảng 6 mấy 7 mấy FPS rồi. Đấy là mình còn chưa bật multi frame gen lên, và nếu như mà mình bật multi frame gen lên thì mức FPS của nó sẽ còn ấn tượng hơn nữa, mà đấy mới chỉ là con 5060 nhá. Raw performance của nó sẽ không thể bằng được con 5070 này. Thì mình có thể tự tin đảm bảo là con 5070 này sẽ giúp chúng ta có thể trải nghiệm gaming AAA ở độ phân giải 4K một cách hoàn toàn ổn áp. Còn bây giờ thì chúng ta sẽ test game trên con này luôn nhá. Activating the bomb. Bomb has been planted. Only two men left. Smoke barrage ready. Secured Sector Echo. Allied forces are clearing objective Bravo. We've secured Sector Delta. Allied forces have taken objective Delta. Grenade! Clear the area! Allied forces are engaging at objective Bravo.
馬屋へ急ごう。こやつらは軍馬浜に連れて行かなかったのかな。命拾いしたね。We're clear.